ấm, trong sáng và bình yên. Người mong mình là thế đó. Mùa xuân ơi, men rượu nức ngây. Mùa xuân ơi, men tình nghiêng ngả, đắm say trong hương rừng gió núi, nức ngây trong tình yêu. Tác phẩm được xây dựng trên cơ sở một số hình ảnh động tác trong sinh hoạt và múa dân gian dân tộc Mông, nhưng chúng ta vẫn cảm nhận ở đâu đó